Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 12, sau khi Mã Lương đồng ý cho thần hồn Vương Lâm đoạt thể, ngay lập tức Vương Lâm đã thành công và hợp nhất thể xác cùng linh hồn. Lúc này, đứng sừng sững giữa không trung, Vương Lâm cảm thấy cơ thể mình đã mạnh lên rất nhiều. Thở nhẹ một hơi, thanh âm Vương Lâm sắc lẹm vang lên quát: "Đằng Hóa Nguyên, Vương Lâm ta đã trở về. Ta nhất định sẽ cho ngươi và đằng gia máu chảy thành sông." Dứt lời, ánh mắt chứa đầy huyết sắc của Vương Lâm nhìn về phía trước, sát ý trên người tỏa ra làm kình khí vang dội khắp nơi này. Thời gian qua đi, Vương Lâm hiện tại đã xuất hiện ở tại một nơi khác. Trong khi đang phi hành, bỗng dưng Chu Tử Hồng cùng Lâm Đào và Dương Hùng, người của Chiến Thần Điện, đột nhiên đi tới gần. Sau đó, ba người này tưởng kia là Mã Lương, sư đệ của mình. Bởi vậy, ba người liền bảo Mã Lương đi theo mình và một đường dẫn thân ảnh kia đi tới truyền tống trận. Thế nhưng đang di chuyển, bỗng nhiên Vương Lâm dừng lại. Anh ấy nhờ du hồn dò xét thì phát hiện hai kẻ lấy mạng Mã Lương đã bỏ mạng. Bởi vậy, chỉ còn túi trữ vật, nó liền được du hồn đưa tới cho Vương Lâm. Thấy vậy, đám người kia kinh ngạc. Ngay lập tức, ba người đều có cảm giác Mã Lương này nhất định có vấn đề. Bởi vậy, ánh mắt bọn họ liền nhìn chằm chằm vào Vương Lâm. Thế nhưng, Vương Lâm chẳng quan ngại, anh ấy ngay lập tức điều khiển du hồn phóng tới người Lâm Đào và lấy mạng hắn. Thế vậy, Lâm Đào sợ hãi, hắn ta liền ôm lấy mặt sau đó quỳ xuống cầu xin Vương Lâm tha mạng. Cuối cùng, hắn đưa máu của mình cho Vương Lâm, nguyện làm nô tài cho anh ấy. Còn Chu Tử Hồng, thanh âm của nàng đột nhiên vang lên nói: "Tiền bối, ngài đoạt xá Mã Lương lúc đó còn sống hay không?" Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng đáp: "Không." Lúc này, vị nữ nhân kia sợ hãi vô cùng. Cuối cùng, nàng giống như Lâm Đào liền chọn cách đi theo Vương Lâm và làm người hầu hạ. Ở bên cạnh, Dương Hùng cũng vậy, hắn ta cũng chỉ còn cách làm nô tài đi theo Vương Lâm mà thôi. Còn Vương Lâm, sau khi đã thu nạp ba người kia, anh ấy liền cùng họ phi hành và tiến về phía trước, nơi có truyền tống trận để đi ra bên ngoài. Thời gian qua đi, rốt cuộc ba người Vương Lâm cũng tới được truyền tống trận. Nhìn những tu sĩ ở bên trong, Vương Lâm liền nói ba người kia đi vào trước. Nghe vậy, đám người Chu Tử Hồng cũng liền đi vào bên trong truyền tống trận, được một lớp màn chắn màu vàng bao phủ. Còn mình, Vương Lâm địa khí ngưng thần, hai mắt mở ra, anh ấy liền phóng thích ra một đạo du hồn, lao thẳng tới quầng sáng màu vàng. Trong nháy mắt khi du hồn chạm vào quầng sáng, lập tức hóa thành làn khói tiêu tán vào hư không, bất kể là bao nhiêu cũng đều biến mất. Bên trong trận, tất cả những tu sĩ mừng rỡ, sự lo lắng trên mặt giảm đi rõ rệt, bọn họ tin tưởng truyền tống trận có thể giúp mình không bị tấn công. Nghe vậy, du hồn phía sau Vương Lâm thanh âm vang lên nói: "Lão đệ, vô dụng thôi, bất kỳ linh hồn nào chạm vào sẽ bị xóa sổ ngay lập tức." Nhìn cảnh tượng vừa xảy ra, ánh mắt Vương Lâm chợt xuất hiện sự nghi ngờ. Anh ấy nhớ lại, mỗi khi du hồn chạm vào màn chắn kia, nó liền bị luồng khói đen chui vào cơ thể, sau đó từ từ tiêu tan. Nghĩ đến đây, Vương Lâm có chút đau đầu. Bất chợt, anh ấy liền lấy trong túi trữ vật của Mã Lương ra một tấm mệnh phù, thêm vào đó là rất nhiều pháp bảo cùng tài liệu. Thấy nó, Vương Lâm lập tức ngồi xuống, sau đó anh ấy cũng liền tiến hành khắc trận phù cùng trận nhãn để có thể tiến vào truyền tống trận. Thời gian qua đi, trong khi Vương Lâm khắc chế trận nhãn thì truyền tống trận mở ra, từ trên trời cao, một luồng ánh sáng vàng phóng về phía dưới. Mỗi lần ánh sáng vàng kia chiếu vào, lại có một người biến mất bên trong truyền tống trận. Nhìn thấy Vương Lâm chưa đi, ba người Chu Tử Hồng lưỡng lự. Thấy vậy, thanh âm Vương Lâm đã liền vang lên nói: "Ba người các ngươi đi trước đi, ra ngoài chờ ta." Nghe vậy, ba người kia liền lấy ra lệnh phù và theo truyền tống trận và rời đi. Cứ thế, từng người một biến mất, bên trong truyền tống trận không còn ai. Nhìn tất cả rời đi, Vương Lâm nháy mắt nhảy vào bên trong truyền tống trận. Ngay lập tức, anh ấy liền lấy ra ngọc phù để khởi động truyền tống. Nhất thời, một luồng ánh sáng màu vàng đã liền chiếu vào người Vương Lâm, thế nhưng trong khoảnh khắc đó, bất chợt bốn phía xuất hiện một đám tơ đen lao tới. Thấy vậy, trận phù trên trán Vương Lâm đã liền tỏa ra ngăn cản nó lại. Tuy nhiên sau một hồi, từ trên trời cao, một bàn tay bồ đen khổng lồ đã liền đánh tới, hướng về phía màn chắn màu vàng kia chộp lấy. Ngay lập tức, một loại áp lực liền đè ép xuống làm Vương Lâm như ngã gục, máu trên miệng cũng không ngừng tỏa ra. Lúc này, Vương Lâm vẫn kiên cường, bàn tay cầm lệnh phù, trên miệng hô lớn quát: "Pháp tắc giới luật, đến đi, ngăn cản lão tử trở về đi. Lần này không ai có thể cản được ta." Dứt lời, mặc cho trùng kích, Vương Lâm vẫn đứng vững. Đến đây thì hết tập 13 tin nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.